Bạn sẽ làm gì nếu chỉ có đúng 24 giờ tại Paris? Đừng lãng phí thời gian của bạn vào những tour du lịch vội vàng, chỉ nhắm vào túi tiền của bạn. Hôm nay, mình sẽ chỉ cho các bạn một cách khám phá kinh đô ánh sáng theo cách không giống một ai. Không giống một ai. Thử thách 25 km đi bộ xuyên qua mọi biểu tượng của Paris. Đây là lộ trình độc quyền mà không một tour du lịch nào dám dẫn bạn đi, nhưng lại là cung đường mà mình thuộc lòng trong suốt những năm tháng sống và làm việc tại đây. Bật mí là tất cả những người bạn mà mình từng dẫn đi theo lộ trình này, chưa một ai phải thất vọng, thậm chí họ còn coi đây là hành trình điên rồ và tuyệt vời nhất trong cuộc đời của mình. Trong hành trình này, chúng ta sẽ lần lượt đi qua: thứ nhất, tháp Eiffel với những góc chụp huyền thoại, cầu Birch Hakim, góc phố huyền thoại Avenue de Camion, quảng trường Trocadéro. Thứ hai, dạo bước trên đại lộ Champs-Élysées và check-in Khải Hoàn Môn. Thứ ba, thưởng thức bữa trưa takeaway theo đúng chất Parisien trên cầu Pont Alexandre, cây cầu lộng lẫy nhất thế giới. Thứ tư, chạm vào kim tự tháp Louvre. Thứ năm, ngược dòng lịch sử từ tòa thị chính qua La Conciergerie, nơi mang vẻ đẹp Trung Cổ đầy mê hoặc và cũng là nguồn cảm hứng cho những công trình tại Bà Nà Hills, Đà Nẵng để đến với nhà thờ Đức Bà. Và cuối cùng là tận hưởng hoàng hôn tại Montmartre, ghé thăm bức tường tình yêu và làng nghệ sĩ. Đây sẽ là một hành trình 25 km khó quên. Nhớ sạc đầy pin điện thoại, chuẩn bị một đôi giày thật êm, một chai nước và quan trọng nhất là đừng quên bật app đếm bước chân lên. Dù sau này bạn có quay lại Paris hay không, đây vẫn sẽ là một dấu ấn rực rỡ, một chiến tích cực kỳ xịn mà nhiều năm sau bạn vẫn sẽ tự hào khi nhắc lại. Bạn đã sẵn sàng chưa? Mình đi thôi! Điểm bắt đầu cho hành trình ngày hôm nay là trạm tàu Birch Hakim trên tuyến metro số 6. Tại sao lại là tuyến số 6? Vì đây là đoạn tàu chạy trên cao, cho bạn một tầm nhìn cực kỳ điện ảnh hướng về phía tháp Eiffel. Vừa bước ra khỏi ga, chúng ta sẽ tới ngay cầu Birch Hakim. Nếu bạn thấy nơi này quen thuộc thì đúng rồi đó. Đây chính là bối cảnh trong bộ phim Inception. Đây cũng là nơi có vẻ đẹp tuyệt đối điện ảnh mà rất nhiều cặp đôi chọn để chụp ảnh cưới. Từ cầu Birch Hakim, chúng ta sẽ đi bộ qua con phố Rue Beethoven. Tại đây có một cầu thang bộ cực kỳ chill và đậm chất Paris. Chỉ cần đứng vào góc này thôi là bạn đã có ngay một tấm hình như bìa tạp chí rồi. Đi hết bậc thang và thêm tầm 3 phút nữa, chúng ta sẽ tới Avenue de Camion. Rất nhiều người gọi nơi đây là góc ban công bí mật của Paris. Nơi này vắng vẻ hơn rất nhiều so với các điểm du lịch khác, nhưng lại sở hữu một góc nhìn trực diện và sang chảnh nhất về phía tháp Eiffel. Hãy tranh thủ chụp những bức hình xịn sò ở đây trước khi chúng ta tiến vào khu vực đông đúc hơn. Tiếp tục sải bước từ Avenue de Camion, chỉ mất khoảng 5 phút đi bộ là chúng ta đã có mặt tại quảng trường Trocadéro. Đây chính là nơi sở hữu view triệu đô, tầm nhìn bao quát và trọn vẹn nhất toàn bộ tháp Eiffel. Nhưng các bạn lưu ý nhé, vì đây là điểm check-in nổi tiếng nhất ở Paris nên ở đây luôn cực kỳ đông đúc. Và một lời cảnh báo chân thành từ phía mình đó là Trocadéro cũng là địa bàn yêu thích của các nhóm móc túi và lừa đảo khách du lịch. Đặc biệt là hãy từ chối khéo những lời mời bạn ký tên vào các tờ đơn từ thiện hoặc mua quà lưu niệm quá nhiệt tình. Mình cũng có làm hẳn một video về việc chống móc túi ở Paris mà bạn có thể tham khảo dưới đây. Về phần mình, bạn hãy cứ tập trung vào việc tận hưởng vẻ đẹp của tháp Eiffel và lưu lại những khung hình đẹp nhất trước khi chúng ta di chuyển sang địa điểm tiếp theo nhé. Rời Trocadéro, chúng ta sẽ bắt tiếp chuyến tàu M6 để đến ga Charles de Gaulle Étoile. Ngay khi bước lên khỏi hầm tàu, Khải Hoàn Môn sừng sững sẽ hiện ra trước mắt bạn. Đừng mải mê check-in quá lâu, vì đại lộ lộng lẫy nhất hành tinh Avenue des Champs-Élysées đang đợi chúng ta sải bước. Đi bộ dọc theo những cửa hiệu xa hoa, bạn sẽ thấy choáng ngợp bởi sự hào nhoáng của kinh đô ánh sáng. Và tất nhiên, không thể bỏ qua trụ sở biểu tượng của Louis Vuitton tại số 101. Dù bạn có vào mua sắm hay không, thì việc check-in trước tòa nhà mang tính di sản này vẫn là một thủ tục bắt buộc của bất kỳ ai yêu thời trang khi đến với Paris. Trong lúc đang đi bộ trên đại lộ Champs-Élysées, hãy tranh thủ mua một chút đồ ăn để lát qua cầu Pont Alexandre ăn trưa. Một phần McDo hay Quick là lựa chọn nhanh gọn nhất để tiếp sức cho hành trình 25 km. Mình thường ghé qua McDo tại số 140 của đại lộ này để mua một bữa trưa takeaway. Sau khi lấy đồ ăn, hãy thong thả đi bộ về phía cầu Pont Alexandre. Trên cung đường này, dọc theo đại lộ Winston Churchill, bạn sẽ đi qua hai công trình lộng lẫy là Petit Palais và Grand Palais, hay còn gọi là cung điện lớn và cung điện nhỏ. Có một chi tiết khá thú vị, nếu bạn nhìn vào kiến trúc của Petit Palais, bạn sẽ thấy có cái gì đó rất quen thuộc, thì bạn không nhầm đâu. Trụ sở Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tại Hà Nội chính là một bản giao thoa đầy cảm hứng từ phong cách kiến trúc này. Đừng ngại việc ngồi ăn trên ghế băng hay ngồi bệt dưới chân cầu ngắm sông Seine cạnh cầu Pont Alexandre. Ở Pháp thì đó là một nét văn hóa. Ngay cả bé nhà mình từ cấp 1 đã được nhà trường dạy cách đi picnic và tận hưởng thiên nhiên như vậy trong những ngày nắng đẹp. Dù chỉ là một phần fast food đơn giản, nhưng với góc view nhìn thẳng ra tháp Eiffel lộng lẫy, bữa trưa của bạn bỗng trở nên vô giá. Nạp năng lượng xong, chúng ta quay lại bắt tàu số 1 từ bến Champs-Élysées Clemenceau để đến bến Palais Royal Musée du Louvre. Ra khỏi bến tàu, các bạn sẽ đi qua một hành lang với góc chụp nhìn thẳng ra kim tự tháp, đẹp đến nín thở. Đây là lúc bạn có thể chạm tay vào kiến trúc vĩ đại của Louvre trước khi tản bộ qua vườn Jardin Tuileries
ngay kế bên, nơi đây được mệnh danh là phòng khách ngoài trời của người dân Paris. Tiếp tục hành trình với tàu số 1 đến ga Hôtel de Ville. Từ đây chúng ta sẽ đi bộ dọc theo cây cầu Pont d'Arcole. Phía tay phải của bạn chính là La Conciergerie. Nếu bạn thấy nơi này có nét giống với kiến trúc tại Bà Nà Hills thì bạn đúng rồi đó, nhưng lịch sử của nó thì trầm mặc và đầy bi kịch hơn nhiều. Đây từng là nơi giam giữ hoàng hậu cuối cùng của nước Pháp phong kiến, Marie Antoinette. Hãy tưởng tượng những bức tường lạnh lẽo này là nơi bà đã sống những ngày cuối cùng trước khi bị đưa ra xử tử tại quảng trường Place de la Concorde. Sự đối lập giữa vẻ bề ngoài như một lâu đài cổ tích và những câu chuyện bên trong nó chính là thứ tạo nên những tầng sâu cho Paris. Ngay khi bước qua khỏi chân cầu, hãy ghé vào tiệm kem Amorino cực kỳ nổi tiếng nằm ngay bên cạnh và chọn cho mình một hũ kem thật ngon. Bạn chỉ cần đi hết con đường này thôi, biểu tượng của đức tin và sự hồi sinh, nhà thờ Đức Bà Paris, Notre Dame de Paris sẽ hiện ra ngay trước mắt bạn. Ngồi xuống một góc nhỏ, thưởng thức vị ngọt mát của kem và lặng yên ngắm nhìn nhà thờ đang hồi sinh dần sau biến cố. Đó chính là khoảnh khắc sưởi ấm lại toàn bộ hành trình của chúng ta. Chặng cuối cùng cũng là chặng lãng mạn nhất. Chúng ta tiếp tục đi qua sông, bắt tàu số 4 từ bến Saint-Michel đến bến Château Rouge. Khu phố này hơi náo nhiệt và lộn xộn một chút, nhưng lại là con đường ngắn nhất để leo lên đỉnh đồi Montmartre. Hãy để bản thân lạc lối giữa làng nghệ sĩ, ghé thăm bức tường tình yêu, nơi ghi dấu hàng nghìn lời thề nguyện bằng mọi ngôn ngữ. Và cuối cùng, hãy chọn một bức thềm đá trước thánh đường Sacré-Cœur, ngồi xuống và lặng lẽ ngắm nhìn hoàng hôn nhuộm vàng toàn bộ thành phố. Lúc này, hãy nhìn vào app đến bước chân. Con số 25 km không chỉ là con số, nó là chiến tích về một ngày Paris điên rồ và tuyệt vời nhất cuộc đời bạn. Vậy là hành trình 25 km xuyên tâm Paris đi qua các địa danh nổi tiếng của chúng ta đã khép lại tại đây. Có thể đôi chân bạn vẫn đang biểu tình, nhưng những gì bạn vừa thu vào tầm mắt trong mấy giờ vừa qua đáng giá hơn bất kỳ tour du lịch xa hoa nào. Nhiều bạn sẽ thắc mắc, đi bộ cả ngày thế này thì ăn uống lúc nào? Bí kíp của mình rất đơn giản. Vì chúng ta chỉ có một ngày ở Paris nên việc ngắm nhìn vẻ đẹp của kinh đô này phải là ưu tiên số 1. Còn chuyện ăn ngon nữa, chúng ta có cả cuộc đời phía trước để ăn cơ mà. Thà chịu đói một chút để đổi lấy những khung hình để đời, còn hơn no bụng mà bỏ lỡ những khoảnh khắc mà rất có thể sau này bạn không bao giờ có lại được. Hy vọng lộ trình độc quyền này sẽ giúp bạn có một kỷ niệm không bao giờ quên tại Pháp. Đừng quên sạc đầy pin cho hành trình tiếp theo. Và nếu thấy video này hữu ích, hãy nhấn theo dõi để cùng mình khám phá những góc nhìn thật khác về Paris và châu Âu nhé. Paris không chỉ ngắm, Paris là để chinh phục. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại bạn ở những cung đường tiếp theo. Xin chào.